Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế nhiệt độ cao đến rồi, tôi nằm ở nhà mở điều hòa, ăn kem que. Còn những người kia thì đi trên đường, muốn dùng mặt đường để chiên trứng. Vui sướng biết bao nhiêu. Ngay sau đó, máy điều hòa trong thành phố bị hỏng trên diện tích lớn. Bệnh viện cũng không thể tiếp nhận thêm người được nữa. Người trên đường bị nướng thành xác khô. Mọi người hoảng sợ. Sáng sớm điện thoại đổ chuông liên tục như đòi mạng. Tôi sốt ruột nhấc điện thoại lên. Chị họ, làm sao vậy? Mới sáng sớm mà. Tiểu Thiết Ngư, đừng ngủ nữa. Có chính sự cần nói với em này. Mỗi lời nói tiếp theo của chị không phải là đùa giỡn đâu. Em phải lắng nghe cho rõ. Tôi ngạc nhiên. Chị họ nghiêm túc đến vậy. Trong nhà có chuyện gì xảy ra à? Có chuyện gì vậy chị? Chị đừng dọa em sợ. Chị nói cho em biết, kết quả giám sát mới nhất của Trung tâm Khí hậu Quốc gia cho thấy nhiệt độ toàn cầu đang tăng nhanh. Nhiều quốc gia ở vĩ độ cao đã bước vào mùa hè với diện tích sớm. Đây cũng là mùa hè sớm đầu tiên của nhân loại. Dự kiến sau 1 tháng, thế giới sẽ chứng kiến một đợt nhiệt độ tăng mạnh chưa từng có. Toàn cầu sắp bước vào giai đoạn đếm ngược đến ngày tận thế. Cái gì là tận thế nhiệt độ cao? Chị đang đùa em đấy à? Đây là tin tức mà chú và dì của em làm việc ở cục thời tiết có được. Không còn thời gian nữa, chúng tôi đã tìm được chỗ trú ẩn rồi. Dự trữ vật tư, em cũng nhanh chóng chuẩn bị đi. Mặt đất tuyệt đối không thể ở lại. Nhất định phải trốn dưới đất mới có thể sống sót. Nhân tiện, hãy nói tin tức này với bố mẹ em nữa. Còn có. Giọng nói của chị họ đứt quãng, giống như là bị ai cố ý cúp máy. Đây là muốn làm gì vậy? Trò đùa này của chị họ chẳng thú vị gì cả. Tôi không để ý. Tiếp tục ngủ. Ngày hôm sau khi tôi đi xuống lầu, cảm thấy nhiệt độ hơi kỳ quái. Mới đầu tháng 4, nắng của phương Bắc đủ độc. Tôi chỉ mặc một chiếc áo tay dài đã cảm thấy nóng. 1 tuần sau, nhiệt độ tăng lên vài độ. Mọi người đều mặc áo thun vào. Tôi không thể ngồi yên. Xin chào, số bạn gọi là số trống. Số điện thoại, số là số trống, số bạn gọi là số. Số bạn gọi là số trống. Số bạn gọi là số trống. Số bạn gọi là số trống. Số đã gọi, đã trống. Giác quan thứ 6 của phụ nữ nói với tôi, không thể đợi thêm nữa. Tôi đưa bạn trai Lý Trường Sinh xông vào trung tâm mua sắm, bắt đầu điên cuồng mua nước, rau củ, mì, gạo, tất cả các loại thịt và thực phẩm có thể được lưu trữ. Với vật tư chất cao như núi, dưới ánh mắt kinh ngạc của mọi người trong trung tâm mua sắm, tôi đẩy bạn trai bước nhanh ra khỏi cửa hàng. Ngày mai đồ sẽ được gửi đến biệt thự mới thuê của chúng ta. Bây giờ chúng ta đi nơi tiếp theo quét hàng đi. Tiểu Thiết Ngư, em không bị sốt phải không? Hắn chạm vào trán tôi. Cả nhà dì em đều làm việc ở cục thời tiết. Tuần trước chị họ em đột nhiên gọi cho em, bảo em nhanh chóng tìm chỗ trú ẩn, chuẩn bị vật tư đi. Nói tận thế nhiệt độ cao đang đến. Lúc đầu em còn không tin, nhưng gần đây nhiệt độ ngày càng không đúng. Trong 1 tháng nữa, nhân loại có thể thực sự trải qua ngày tận thế. Tôi nói với hắn hơn nửa ngày, mới nói rõ nguyên nhân và hậu quả cho hắn biết. Ý tưởng ngày tận thế thực sự có thể đến. Trong lòng tôi đột nhiên cảm thấy một cơn lo lắng và sợ hãi. Đang trên đường đến điểm đến mua hàng tiếp theo, tôi đã viết một bài trên mạng. Bài viết nói về sự bất thường của thời tiết gần đây, cũng như ý kiến của bản thân và lời khuyên nên chuẩn bị vật tư. Sau đó, não đậu phụ, quả nhiên không có não. Người sao Hỏa nhìn thấy cũng phải giơ ngón tay cái cho cô. Bạn nhỏ nhớ mang theo cục tẩy. Chị em đi làm chăm chỉ nhé. Đừng luôn đọc tiểu thuyết ngày tận thế. Nhưng trong số đó, ý tưởng về biệt thự có tầng hầm, 3 tầng thì ổ. Nhưng tốt nhất vẫn là ở trên núi. Hơn nữa nhất định phải sơn vật liệu cách nhiệt bên trong và bên ngoài. Máy phát điện mặt trời là thứ không thể thiếu. Ngoài ra phải có vách ngăn bê tông ở xung quanh. Phía trên chọn kính chân không. Trên mặt đất dù có phòng thủ thế nào thì cuối cùng cũng không thể ở được, cho nên phải trực tiếp đi vào lòng đất. Những đề xuất này của đối bên giống như thật sự trải qua vậy. Tôi không ngần ngại nữa, lập tức tắt ABB. Tôi đã liên hệ với công ty trang trí tốt nhất ở địa phương, lặp lại nguyên vẹn những lời trên mạng một lần. Phải mất rất nhiều sức lực và tăng thêm tia. Công nhân mới đồng ý hôm nay đến giúp chúng tôi cải tạo. Sau khi hẹn được thời gian, trong lòng tôi vẫn còn hoang mang. Trước thiên tai, con người nhỏ bé như thế nào, tôi không biết liệu tôi có vượt qua được thảm họa này không. Nhưng tôi biết, để sống sót, tôi sẽ cố hết sức. Lý Trường Sinh nhìn tôi lo lắng. An ủi tôi nói, đừng lo lắng, dù có là tận thế nhiệt độ cao, anh vẫn sẽ ở bên em. Phu sướng phụ tùy mà. Tôi không thèm để ý đến hắn, quay lại tiếp tục mua hàng. Bởi vì là nhà mới thuê, bên trong không có gì cả. Vật tư mua trước đó
cũng phải thứ 2 tuần sau mới gửi đến. Vì vậy, tôi thêm tiền để công nhân trang trí, phải đảm bảo chất lượng và tốc độ, hoàn thành trước thứ 2 tuần sau. Bởi vì tôi hào phóng, sư phụ trang trí rất ra sức, thời gian hoàn thành còn sớm hơn 1 ngày so với dự kiến ban đầu. Tuần này, tôi và Lý Trường Sinh không rảnh rỗi, lại mua thêm mấy cái máy điều hòa không khí công suất cao và tủ lạnh dùng để làm mát. Điều không thể thiếu nhất trong ngày tận thế của nhiệt độ cao là năng lượng mặt trời. Vậy điện không phải là vấn đề. Giám sát trước cửa nhà cũng không thể ít. Tôi còn đặt mua 300 hộp mì gói, 200 hộp lẩu tự sôi, 50 hộp đồ ăn vặt, 30 hộp bánh quy né, 12 hộp xúc xích, 10 hộp bánh quy né, 500 thùng nước, 100 thùng nước đóng chai, 200 túi gạo, 1 tấn bột mì. Tôi đã mua tất cả các loại thực phẩm có thể bảo quản lâu dài, nếu không phải trong nhà thật sự không để được nữa. Tôi muốn dọn sạch siêu thị. Thời gian nhanh chóng trôi qua, sau khi mọi thứ được sắp xếp đâu vào đấy, tôi cũng đón bố mẹ tôi đến. Bố mẹ của Lý Trường Sinh quanh năm đi công tác ở nước ngoài, bây giờ gọi về cũng không kịp rồi. Lý Trường Sinh gọi điện thoại rất lâu, sau khi dặn dò một lúc thì cúp máy. Tận thế thật đáng sợ, tôi chỉ có thể bảo vệ gia đình mình thật tốt. Tận thế nhiệt độ cao đến rồi, tôi nằm ở nhà mở điều hòa, ăn kem que. Còn những người kia thì đi trên đường, muốn dùng mặt đường để chiên trứng, vui sướng biết bao nhiêu. Ngay sau đó, máy điều hòa trong thành phố bị hỏng trên diện tích lớn. Bệnh viện cũng không thể tiếp nhận thêm người được nữa, người trên đường bị nướng thành xác khô. Mọi người hoảng sợ. Nhiệt độ tiếp tục tăng. Tôi lại tích trữ thêm rất nhiều thứ, thịt, bánh bao bánh chèo, một số thức ăn đông lạnh có thể bảo quản lâu dài, và rượu 82 độ. Để phòng khi nhiệt độ quá cao, rượu có thể dùng để làm mát. Còn một ngày đến tận thế nhiệt độ cao, tôi bảo tài xế lái xe đến trước cửa nhà. Bố mẹ đã chờ ở cửa từ lâu rồi, nhìn một xe chứa đầy đồ. Cả hai đều ngơ ngác, các con muốn bỏ trốn à? Tôi không nói nhiều lời, chỉ là giám sát các sư phụ, chuyển đồ vào nhà từng chút một. Sau khi các sư phụ rời đi, bố mẹ, những gì tiếp theo con nói có thể hai người không tin, nhưng hai người nhất định phải tin con. Tận thế nhiệt độ cao sắp đến rồi. Nửa tiếng sau, bố mẹ sắc mặt nặng nề. Nhà chú của con vẫn ổn chứ? Chị họ nói họ đã tìm thấy ngôi nhà an toàn. Đừng lo lắng, chờ thảm họa qua, chúng ta sẽ ổn thôi. Ngày tận thế có thực sự đến không? Mẹ tôi vẫn không tin. Không ai trả lời. Cha của đứa bé ơi, giờ anh đi lái xe đi. Chúng ta đến cửa hàng tiện lợi 24 giờ để quét hàng. Chúng ta cũng phải làm việc với bọn trẻ, không thể ngồi không tận hưởng được. Tối nay chúng ta ăn một bữa ăn ngoài không sạch sẽ đi, cũng coi là gia đình cùng nhau đón năm mới. Bố mẹ đứng dậy đi ra ngoài. Bố mẹ, hai người đừng ra ngoài. Tôi nóng lòng muốn gọi họ trở về, nhưng lại bị Lý Trường Sinh ngăn lại. Tiểu Thích Ngư, bố mẹ của em nhàn rỗi cũng không được. Để họ cố gắng hết sức, giúp chúng ta mua đủ đồ, cũng là để họ tự an tâm. Nhưng ngày tận thế sắp đến rồi. Em rất lo lắng. 12 giờ sáng, bầu trời vẫn còn ánh sáng. Bầu trời đỏ quá. Hơn nữa nhiệt độ 40 độ vẫn chưa giảm xuống. Đây là tận thế sắp đến rồi sao? Bố mẹ em vẫn chưa về mà. Đừng sợ, không sao đâu, sẽ ổn thôi. Tay Lý Trường Sinh có chút run rẩy. Em sẽ đi tìm họ. Vừa bước ra khỏi cửa, xe Jeep và một chiếc xe tải lớn chạy cạnh nhau tới. Là bố mẹ về rồi. Tôi nhanh chóng tiến tới, không chút chần chờ lao vào vòng tay của mẹ. Chờ tất cả vật tư được chuyển vào, đã là 7:30 sáng rồi. Ánh mặt trời chói mắt làm người ta không mở mắt được. Bố mẹ, chỗ con vẫn an toàn, tích trữ rất nhiều vật tư. Hai người yên tâm. Bố mẹ tôi và tôi ngắm mặt trời trên bầu trời. Mới 7 giờ rưỡi sáng mà mặt trời đã lên đến đỉnh đầu rồi. Mẹ và bố con đã sống hơn 50 năm. Lần đầu tiên nhìn thấy hiện tượng bất thường như vậy. Gần đây nhiệt độ tăng cao, cố gắng làm tốt các biện pháp phòng chống để phòng nắng nóng trước. Đừng tùy tiện ra ngoài. Tôi nhìn vào điều hòa, nhìn lại nhiệt kế, 26 độ C. Cũng may là điện chưa bị ngừng, mạng vẫn mở. Nhưng trên cả nước, ngoài các khu vực có độ cao lớn, tất cả đều rơi vào thảm họa nhiệt độ cao. Một tuần trôi qua trong nháy mắt. Buổi sáng bị nóng đánh thức, nhiệt độ trong nhà lên tới 30 độ. Đây còn là trong tình trạng vẫn còn bật điều hòa. Tôi cầm nhiệt kế mở cửa. Nắng nóng ấp đế, giống như trong lò nướng. Tôi đưa tay ra và đặt nhiệt kế dưới ánh mặt trời. Chỉ trong vài giây, da tôi đã đỏ bừng. Nhiệt độ ngoài trời lên đến 50 độ C. Xem ra biệt thự ở trên không thể ở được nữa. Tôi nhanh chóng để bố mẹ và Lý Trường Sinh chuyển xuống tầng hầm. Nhiệt độ dưới hầm chỉ hơn 20 độ.
Tuần thứ 2 tận thế đến, nóng quá, nóng quá. Trong nhà đã đến 35 độ C. Sau đó hắn chỉnh điều hòa xuống nhiệt độ thấp nhất. Đồng thời, mực nước biển dâng lên vài chục mét. Một số thành phố ven biển gần như bị nhấn chìm. Hàng triệu người di chuyển vào nội địa. Đây là một thảm họa chưa từng có. Khu biệt thự liên tục có rất nhiều người lái xe rời đi. Đến nơi trú ẩn, mặc dù ở tầng hầm vẫn có thể kiên trì không bị nóng tỉnh. Nhưng trong nhà không còn nhiều thức ăn nữa. Trong khu phố cũng biến thành nồi chiên rồi. Mặc dù mát mẻ, nhưng người chen người. Bánh quy nén được phân phối hàng ngày thật tệ. Thật bẩn, thật thối, chịu đủ rồi. Khi tôi sắp tắt điện thoại. Nhà ai có thuốc giảm nhiệt không? Con tôi bị say nắng. Cứu tôi với. Không đành lòng, tôi đã nói chuyện riêng với người thuê nhà đó. Nửa đêm tôi và Lý Trường Sinh gửi cho nhà người đó một hộp nước thuốc hỏa dương trấn khí và một số thực phẩm. Mở cửa là một đôi vợ chồng. Nhìn vào số vật tư trong tay chúng tôi, không nói một lời cảm ơn đã nhanh chóng đóng cửa lại. Tôi và Lý Trường Sinh nhìn nhau. Có phải em đã làm sai rồi không? Trong thời tận thế lại bại lộ vật tư mình có. Nó có gây nguy hiểm cho chúng ta không? Đừng nghĩ nhiều, chuyện nên làm đã làm rồi. Lần sau chúng ta phải chú ý. Trên bàn ăn đều im lặng lướt điện thoại di động. Luôn theo dõi tình hình thảm họa ở khắp mọi nơi. Nhiệt độ tiếp tục tăng cao. Tiểu khu cũng dần biến thành một khu yên lặng hoang vu không người. Đột nhiên, gia đình tôi cứu lần trước lại gửi tin nhắn cho tôi. Người tốt bụng, hãy cứu chúng tôi. Thức ăn của gia đình chúng tôi đã hết. Đứa bé sắp chót đói rồi. Tôi muốn bỏ qua, nhưng lại bị mẹ tôi nhìn thấy tin nhắn. Tiểu Thiết Ngưu, chúng ta không thể làm như vậy. Thức ăn của nhà chúng ta đời này cũng không ăn hết. Con đừng quá keo kiệt. Chia cho người ta một chút đi. Nếu không đứa trẻ thì sao? Hay là đừng kéo rắc rối lên người nữa. Tình huống hiện tại căng thẳng như vậy. Nếu bị người khác biết. Nhà chúng ta có kho vật tư dự trữ phong phú như vậy. Không được gây thêm rắc rối. Mẹ tôi gật đầu rồi không nói gì nữa. Cứ như vậy, chúng tôi đã ở dưới tầng hầm hơn nửa tháng. Tiểu Thiết Ngưu, con mau xem nhóm chủ nhà đi. Ngay tận thế của nhiệt độ cao đã đến. Tôi đang ở nhà thổi điều hòa, thổi kem que, và những người vẫn còn đang xem nhạc, tưởng chiên trứng trên đường. Thật là vui. Ngay sau đó, máy điều hòa trong thành phố bị hỏng trên diện tích lớn. Bệnh viện cũng không thể tiếp nhận thêm người. Người trên đường bị nướng thành xác ướp. Mọi người hoảng sợ. Tôi nhanh chóng mở điện thoại ra. 806 có rất nhiều vật tư. Trước đây tôi vẫn luôn chú ý đế. Cô ta có một chút cũng không cho. Giờ chúng ta phải đoàn kết lại. Đến nhà họ tìm đồ tiếp tế. Như vậy chúng ta mới có thể sống tiếp. Hay cho tấm lòng thánh mẫu. Tôi đúng là tự làm khổ mình. Chỉ mấy phút sau, có người bắt đầu đập cửa. Từng cái một. Theo sau đó là tiếng răng rắc. Tôi nhanh chóng mở camera giám sát. Phát hiện cổng lớn đã bị phá. Có rất nhiều người. Trong tay còn có các loại công cụ. Chúng tôi trốn trong tầng hầm không dám lên tiếng. Là tôi thông báo cho mọi người đến tiếp tế. Tôi có quyền phân phối vật tư. Tôi muốn 40%, 60% còn lại các người tự chia với nhau đi. Di Trương đắc ý muốn chuyển đồ tiếp tế đi. Nhưng bị một gã đàn ông keo kiệt đẩy ngã. Đây là vật tư mà tôi tìm thấy. Không có tôi thì sao các người biết được gì? Di Trương gần như điên cuồng nhảy vào vật tư. Đồ vô ơn, bà không cần mặt mũi nữa hả? 40%, bà tưởng là bọn tôi làm từ thiện hả? Chắc chủ nhân nhà này cũng không trách tôi đâu. Chồng cô ta lập tức cho cô ta một cái tát. Đừng hòng đụng đến vật tư của nhà tôi. Bầu không khí cứng nhắc cuối cùng cũng tan vỡ. Hai tay khó địch lại 4 cơ ngưu. Cả nhà họ nhanh chóng bị khống chế. Không chiếm được gì cả. Bực bội chạy đi. Tự tạo nghiệt không thể sống. Nhìn cảnh đó, tôi thở phào một hơi. Khi chúng tôi đang tự hào. Không tốt, hình như chúng ta bị phát hiện rồi. Mấy người họ đang hung hăng đập cửa tầng hầm. May mắn thay, tôi đã thay cửa bình thường thành cửa chống đạn. Loại cửa gì vậy? Sao không mở được? Gia đình đó chắc chắn đang trốn dưới đó. Chúng ta mau đập cửa ra. Vật tư ở bên chắc chắn có rất nhiều. Nửa tiếng sau. Không đập nữa, không đập nữa. Quá rắn chắc rồi. Tôi trốn trong tầng hầm, mỉm cười. Ở đây có vẻ mát hơn ở nhà chúng ta. Chúng ta cứ tạm thời ở lại đây. Dù sao cũng có ăn có uống. Từ từ tìm cơ hội mở cánh cửa này ra. Tôi không tin là họ không ra. Sau đó đám khách không mời này liền ở lại đây. Tận hưởng điều hòa không khí lớn của nhà tôi. Mỗi ngày, tôi đều thông qua camera giám sát, nhìn chằm chằm mọi hành động của những vị khách không mời này. Mỗi ngày họ đều đi dạo quanh ở trước cửa tầng hầm, tìm cách mở cửa. Đáng tiếc mỗi ngày đều thất bại. Cứ như vậy một tuần trôi qua, cuối cùng họ cũng bắt đầu vì thiếu thốn vật tư mà xảy ra mâu thuẫn với nhau. Vì muốn chiếm vật tư mà bắt đầu đánh nhau.
mà tôi lại xem camera giám sát gặm mì gói. Sau một tiếng súng nổ, một người đàn ông ngã xuống đất. Tôi bị dọa sợ đến mức hét lên, thu hút bố mẹ và Lý Trường Sinh đến. Họ nhìn vào cảnh tượng trên camera an ninh, chỉ thấy những người đó từng người một ngã xuống. Bây giờ có vật tư rồi. Cứ như thế, gia đình chúng tôi đã trải qua một tháng tê liệt. Không tốt rồi, không tốt rồi. Bố mẹ, Lý Trường Sinh, mọi người mau qua đây. Tôi không tin là không thể phá được cánh cửa này của các người. Các người cứ chờ đó cho tôi. Hạo Nhiên lùi về sau. Một tiếng nổ lớn vang lên. Tôi cảm thấy cả căn nhà như rung chuyển. Nhưng điều anh ta không ngờ là lại còn có hai cánh cửa lớn. Tiếng hét bất lực của đàn ông. Anh ta như phát điên, cầm diều lên và đập lung tung lên cánh cửa. May mắn là chúng ta đã chuẩn bị trước. Tiểu Thiết Ngưu, đừng lo lắng, có mẹ và bố con ở đây. Nhiệt độ ở bên ngoài đã lên tới 60 độ C. Chúng tôi trốn trong tầng hầm. Mỗi ngày đều phải để mắt đến hành động bên ngoài. Đôi khi tôi bật thức khi đang ngủ. Hạo Nhiên nằm trên giường một ngày không nhúc nhích, không ăn cơm cũng không uống nước, càng không lật người. Chẳng lẽ anh ta đã chót rồi? Không biết có bao nhiêu chủ nhà vẫn còn ở đây. Nhưng chúng ta phải đoàn kết lại với nhau. Bây giờ tôi đang ở nhà 806, ở đây còn rất nhiều vật tư. Chủ nhà nào có nhu cầu có thể đến lấy. 806, không phải là nhà tôi sao? Tôi lập tức nhận ra có điều không đúng. Nhanh chóng mở camera giám sát. Là Hạo Nhiên gửi tin nhắn đi, anh ta chưa chốt. Tôi dùng điện thoại di động của Lý Trường Sinh, tắt tên anh ta ở trong nhóm. Tại sao anh vẫn có internet? Xin chào chủ sở hữu. Tiểu khu của chúng tôi dùng năng lượng mặt trời độc lập, cung cấp điện, nhiệt. Chỉ cần ở trong khu vực là có thể sử dụng mạng. Tiểu khu của chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn trải nghiệm tốt nhất. Trong ngày tận thế, sự xấu xí của bản chất con người thực sự được thể hiện một cách sống động. Cứ như vậy lại tê liệt trôi qua một tháng. Hạo Nhiên đòi đến mức mặt vàng, thân gầy còm, tinh thần xuống thấp. Anh ta mỉm cười với camera giám sát, sau đó đi lên mái nhà. Không tốt. Nhanh chóng chuyển đổi giám sát. Chỉ thấy Hạo Nhiên dùng hết sức lực toàn thân, dùng sức đập diều xuống. Sau khi máy phát điện bị đập hỏng, tôi không sống được, cũng không quan tâm các người sống hay chết. Vậy thì cùng nhau chết đi. Dầm một tiếng, anh ta ngã xuống mái nhà, hai mắt nhắm chặt, không còn cử động. Tận thế nhiệt độ cao đến rồi, tôi nằm ở nhà mở điều hòa, ăn kem que. Còn những người kia thì đi trên đường, muốn dùng mặt đường để chiên trứng, vui sướng biết bao nhiêu. Ngay sau đó, máy điều hòa trong thành phố bị hỏng trên diện tích lớn. Bệnh viện cũng không thể tiếp nhận thêm người được nữa, người trên đường bị nướng thành xác khô. Mọi người hoảng sợ. Sau khi máy phát điện bị phá hủy, mạng và điện đều không dùng được nữa. Tầng hầm ngày càng nóng. Đúng rồi, bên ngoài còn có máy phát điện nhưng con lại không biết sử dụng. Bố sẽ sửa lại. Đừng quên, bố khởi nghiệp là nhờ tay nghề đó. Nhưng mà, không có điện thì không có điều hòa. Nhiệt độ cao như vậy nên sống như thế nào? Nhưng lỡ như sau khi ra ngoài gặp phải nguy hiểm thì sao? Sau đó, tôi và Lý Trường Sinh cùng bố lên sân thượng. Lý Trường Sinh và cha sửa chữa máy phát phia. Tôi thì đi khóa cửa lại, đảm bảo không ai vào được. Đột nhiên có một tiếng động lớn ở tầng dưới. Chúng tôi ở trên sân thượng nhìn xuống. Có một nhóm người không biết từ đâu tới, đang điên cuồng đập cửa. Đứng đầu là một phụ nữ. Cô ta nhìn thấy chúng ta rồi. Chúng tôi vội vã xuống lầu. Cảm giác tội lỗi làm mắt tôi ướt đẫm. Nhưng chúng tôi không thể dừng lại. Một khi dừng lại, họ sẽ bắt kịp. Hậu quả không thể tưởng tượng được. Chúng tôi an toàn trở về tầng hầm. Căn hầm mát mẻ lại rồi. Nhưng lại có những vị khách không mời mà đến. Tôi nhanh chóng mở camera giám sát. Chỉ thấy người phụ nữ điên kia chửi thề dữ dội. Có thể là vật tư đã bị tiêu thụ hết bởi nhóm người trước dùng hết rồi. Họ mỗi ngày đều đi tìm kiếm ở xung quanh. Một tuần sau, họ không bao giờ đến nhà tôi nữa. Trước khi rời đi còn không quên hàn chặt cửa nhà tôi lại. Tôi thật sự là nói không nên lời. Lại qua nửa năm, gia đình chúng tôi đã chán nản rồi. Bởi vì chúng tôi đã bị nhốt trong tầng hầm một thời gian dài. Tinh thần thật sự không dễ chịu. Và trong thời gian này, nhiệt độ cao bên ngoài đã cắt đứt nguồn điện và mạng lưới của thành phố. Dẫn đến chỗ của tôi gần như trở thành một tầng hầm bỏ hoang bị cô lập với thế giới bên ngoài. Thời gian lại trôi qua 2 tháng nữa. Hôm nay đèn điện bỗng nhấp nháy một chút. Tôi rất ngạc nhiên. Sau đó điều hòa hoạt động lại bình thường. Có điện rồi, tôi nhanh chóng bật tivi lên, muốn xem thế giới bên ngoài trông như thế nào. Xin lỗi vì thông báo với mọi người muộn thế này. Do nhiệt độ cao, mạng lưới mạch điện bị chặn. Nhà nước đã cố gắng hết sức để sửa chữa. Cáp ở một số khu vực, hệ thống điện đã được sửa xong. Các khu vực chưa được sửa chữa, xin vui lòng kiên nhẫn chờ đợi. Quốc gia sẽ không bỏ rơi bất cứ người dân nào. Tôi đột nhiên nghĩ đến gì đó. Xin hỏi có phải là trung tâm cứu nạn không?
Tôi đây đang ở tiểu khu tiểu thích ngưu. Tôi là nhà 806. Tôi bị nhốt trong tầng hầm. 2 tiếng sau trôi qua. Không khí trong lành, bầu trời trong xanh, tận thế, cuối cùng kết thúc rồi.